Tôi là fan của MU vỏn vẹn cũng đã được 20 năm. Sau một vụ nổ lớn MU 2-1 Liver đêm qua, sáng ra đường ăn sáng, mang chiếc áo MU cứ như là vua mang long bào. Đi ra đường chó nhìn sợ không dám sụt, tối ra phố đi bộ các em gái thì tranh nhau xin chụp hình chung. Hội nick thì đồng loạt đòi nối lại tình xưa, bạn bè thì nhìn tôi phải cúi đầu nể 10 phần. Về nhà thì gia đình tự hào, hàng xóm thì khinh thị vì biết tôi là fan MU 20 năm.